Xin chào mọi người, thì tên tôi là Zoe Butt, tôi là giám đốc điều hành nghệ thuật của trung tâm nghệ thuật The Factory. Cái triển lãm Mộng Bình Thường của Thủy Nguyễn là cái triển lãm về thời trang đầu tiên mà diễn ra trong một cái không gian nghệ thuật. Chúng tôi rất là vui được làm việc với hân hạnh và được làm việc với cái triển lãm này và giám tuyển Dolla. Và rất là không may là cô Dolla bị kẹt ở bên Anh từ đầu cái dịch đến giờ, thì nhưng mà chúng tôi làm việc qua mạng thì cũng khá là suôn sẻ và cũng rất là tích cực. Hôm nay thì chúng tôi có thêm hai cái diễn giả bên Mỹ là Ann Marie và Martina tham gia cùng với chúng ta ở một cái thời điểm rất là sớm, ở bên đấy là 7 giờ sáng, họ đã phải thức dậy để tham gia cùng chúng ta rồi. Và cái triển lãm này ở Factory thì sẽ mở đến ngày 6 tháng 2, thành ra nếu bạn nào mà ở đây và chưa đến thăm triển lãm thì xin mời. So tonight we're going to hear about a topic that has come up as quite a pertinent one, considering we are in an arts institution, but we're holding a show by a fashion designer. So is fashion an art or is it a business? Are the aspirations of the artist different to those of the designer? In her renowned book, Seeing Through Clothes, tonight's literature expert the literature expert Anne Hollander states that dress is a form of visual art, a creation of images with the visible self as its medium. Why might the idea of fashion as art be particularly important for Vietnamese designers and for the articulation of Vietnamese identity on the runway and in daily life? Thì cái chủ đề hôm nay thì nó là một cái chủ đề gây tranh cãi, tại vì là đây là một triển lãm thời trang mà diễn ra trong một cái không gian nghệ thuật, thì bởi vậy sẽ có rất là nhiều những cái câu hỏi xoay quanh việc đây thời trang có phải là nghệ thuật hay không, hay là thời trang chỉ đơn thuần là một cái doanh nghiệp, một cái ngành nghề buôn bán. Vậy thì trong cái cuốn sách mà nổi tiếng của cô thì Anne Hollander có nói, cái cuốn sách gọi là Seeing Through Clothes, có nghĩa là nhìn mọi vật qua lăng kính của quần áo. Thì cô có nói rằng là việc trang phục là một cái hình thức nghệ thuật thị giác, và bởi những cái việc mà hình thành những cái hình ảnh đấy với cái dùng bản thân là một cái công cụ để mà thực hiện những cái sáng tạo hình ảnh. Tại sao thì là cái khái niệm nghệ thuật là một thời trang là một nghệ thuật rất là quan trọng đối với cả những cái nhà thiết kế Việt Nam, khi mà họ muốn nói lên cái danh tính Việt Nam và cái danh tính của họ ở trên đường sàn runway và trong cuộc sống hàng ngày. Before I introduce Dolla, just a quick housekeeping. We'd appreciate if you all keep mute function on your microphones. When you have a question, please do use the chat function at the bottom of the Zoom navigation bar. And for tonight, we will be recording, and the recording will be placed on our YouTube channel at the end of the event. Trước khi mà giới thiệu cô Dolla thì tôi muốn nhắc mọi người một số cái quy định chung, là trong cái thời gian mà các diễn giả đang nói chuyện thì các bạn vui lòng giữ cái mic của mình ở chế độ mute, câm, và nếu mà có câu hỏi thì các bạn có thể dùng cái function chat để mà hỏi, và cái cuộc nói chuyện hôm nay thì nó sẽ được thu âm để sau đấy chúng tôi sẽ phát trên kênh YouTube của chúng tôi. So Dolla is a curator, a cultural producer, consultant and author of The Woodcutter's Wife, A Stepmother's Tale. She is also an accomplished public speaker,
writer and has contributed to numerous online and print publications. Thì cô Dolla là một cái nhà giám tuyển, một cái người mà sáng tạo văn hóa và một cái người gọi là cố vấn, và cũng là cái tác giả của The Woodcutter's Wife, A Stepmother's Tale, là dịch nôm na là người vợ của cái cuốn này chắc chưa có ở tiếng Việt nhỉ. Vâng. Okay. Dolla's esteemed CV is long. So maybe to save time, I urge you to check the website. She's very accomplished with her numerous publications, exhibitions, but I will make note that a couple of her fashion exhibitions that she's done include Love Is, Australian Wedding Fashion, Colette Dinigan, Unlaced, Out of Hand, Materializing the Digital, and A Fine Possession, Jewelry and Identity. Cái lịch sử làm việc của Dolla thì rất là dài, và cô đã làm rất là nhiều những công việc khác nhau, thành ra là các bạn có thể đọc cái tiểu sử ở trên trang web của chúng tôi. Nhưng mà trong số rất là nhiều những cái công việc hoặc giám tuyển mà cô đã làm thì có cái triển lãm Love Is, là về cái những cái trang phục mà đám cưới ở Úc, rồi Out of Hand, Materializing the Digital, có nghĩa là ngoài tầm tay, khi mà những cái kỹ thuật số nó được hiện hình, và còn những cái triển lãm khác nữa. Dolla is currently based in Oxford and the UK. In the UK, and she is she's a member of the Sherman Center for Culture and Ideas Fashion Hub on the advisory committee and sits on this committee as a global emissary. Dolla hiện đang còn lưu sống ở Oxford ở Anh, và cô nằm ở trong cái ban quản trị của Sherman Center for Cultures and Ideas, có nghĩa là trung tâm Sherman về văn hóa và những cái ý tưởng. Okay, so the way we will work this evening is I'll leave Dolla to introduce our guests for this evening, and Dolla will moderate the evening's discussion, and there'll be Q&A at the end. Thì buổi nói chuyện hôm nay thì tôi sẽ nhường cho cô Dolla để mà giới thiệu hai cái diễn giả còn lại, và cái cuộc nói chuyện nó sẽ diễn ra theo cái phương thức câu hỏi và trả lời giữa các diễn giả, và đấy, xin mời mọi người cùng tham gia. Thank you, Dolla. We can't hear you, Dolla. Might need to unmute. Is that better? Yeah, thank you. I'm sorry. My computer decided to reboot 5 minutes before we started. So I'm on my phone, and when it reboots, I'll come back on the computer. So, but first, my thanks first and foremost to Zoe and to UN for facilitating the discussion today, and also for Twin UN for the opportunity to work with the team at the Factory Contemporary Art Centre on the exhibition An Everyday Dream. I'm just very, very sorry I haven't actually seen it in person. And I also want to extend my thanks to Lena for her translation tonight. Máy tính của tôi nó bị trục trặc 5 phút trước khi chương trình bắt đầu, thành ra hiện tại thì tôi đang dùng điện thoại, thì bao giờ mà máy tính nó reboot trở lại thì tôi sẽ dùng máy tính. Trước tiên thì tôi muốn cảm ơn Zoe và Uyên Lê rất là nhiều đã giúp tôi dựng nên cái triển lãm này, và Thùy Nguyễn đã cho tôi cái cơ hội để cộng tác và làm việc cùng với cả team Factory, và rất là vui được có mặt hôm nay cùng với các bạn.
I'd also like to warmly welcome our guests tonight, Professor Ann Marie Leshkowich and Professor Martina Nguyen. A warm welcome to you both. And I'd also like to thank Anne Marie and acknowledge her contribution to the catalogue for the exhibition An Everyday Dream, which we're hoping will go to print in February. So we'll talk for about 45 minutes and then we'll open up to the floor for a Q&A. Hôm nay tôi rất là hân hạnh được giới thiệu giáo sư Ann Marie Leshkowich và giáo sư Martina Thucnhi Nguyen đã tham dự cùng chúng ta hôm nay, và đặc biệt là cô Ann Marie cũng có một cái bài cộng tác ở trong cái cuốn catalog của triển lãm lần này. Hy vọng chúng tôi sẽ in được cái catalog này vào tháng 2 năm nay. So I'd like to begin by asking both Anne Marie and Martina a little bit about their backgrounds, how you came to your particular areas of expertise and your interest in Vietnam, fashion and art. And Martina, we might start with you. Thì tôi muốn bắt đầu cái buổi nói chuyện hôm nay bằng việc mà hỏi xem là hai cái giáo sư đã đến với cái niềm yêu thích nghiên cứu cái đề tài của mình như thế nào, và có lẽ chúng ta có thể bắt đầu bằng giáo sư Martina. Hello, everyone. Before I begin, I wanted to thank Zoe and Dolla for organizing today, to Lena for translating, and also in particular to Anne Marie, who actually have supported my work over the years as a junior faculty. So many thanks to everyone. Tôi rất là cảm ơn Zoe và Dolla đã giúp tổ chức cái buổi nói chuyện hôm nay, Lena dịch và nhất là Anne Marie đã là một người mà hỗ trợ tôi trong công việc rất là nhiều trong nhiều năm nay. So I was born in Houston, Texas. My parents were Vietnamese immigrants from 1975. And for the Vietnamese audience, quê của tôi là ở Hưng Yên và Hải Dương. So you might hear me speaking with a northern accent when I do speak Vietnamese. So I was born. Tôi sinh ra sorry, because you switched to Vietnamese. Tôi sinh ra ở Houston, Texas, và là cái thế hệ thứ hai của cái đợt mà di cư người Việt từ Việt Nam qua bên Mỹ từ năm 1975 và quê gốc của gia đình là ở Hưng Yên, Hải Dương. Thành ra là nếu mà khi mà chuyển qua tiếng Việt thì tôi nói giọng Bắc. So but growing up in a Vietnamese American environment, I was always fascinated by Vietnam, especially given the fact that I was raised in a very small town in Texas. So the backdrop of small town Texas to Vietnamese upbringing, really I became interested in Vietnam from there. And of course, I was always being a teenager, I was always interested in clothes and fashion. And when I started my PhD, I actually chose the topic of tự lực văn đoàn as my dissertation topic, not from a literary perspective, but from a historical perspective. Lớn lên trong một cái gia đình người Việt ở trong một cái thị trấn khá là bé ở Texas, thì một cách rất là tự nhiên là tôi đã có một cái tò mò về văn hóa Việt Nam, và từ thời niên thiếu thì là gần như ai cũng rất là quan tâm đến thời trang và quần áo, trang phục các kiểu. Và khi mà tôi bắt đầu làm cái dự án, làm cái chủ đề về để mà PhD chủ đề thì tôi đã quyết định làm về cái tự lực văn đoàn, nhưng mà không có xem xét cái phong trào này qua cái lăng kính của văn học mà qua lăng kính của lịch sử. And one of the collaborators with the self-reliant literary group Tự lực văn đoàn was a fashion designer by the name of Lemur Nguyễn Cát Tường, who is often
cited as the inventor, right, or the first designer of the áo dài, right, the quốc phục, the national costume of Vietnam. Thì một trong những cái người mà tham gia và rất là có tiếng nói ở trong cái phong trào tự lực văn đoàn này là Nguyễn Cát Tường, là một người mà được cho là người mà đã thiết kế ra cái áo dài, là cái trang phục, cái quốc phục của Việt Nam. So I decided to probe this question a little bit more in depth, right? And so I read all of Cát Tường Writings. I, was in touch with Cát Tường family in California. I actually published a journal article as well as a chapter of my book, which I wanted to plug here. If you can you see my book? No, I think your virtual background is preventing the book. Okay. Oh, there we go. That's good. Okay. So my work on fashion is a chapter of my book that is just currently out a couple of weeks ago. So fashion is part of this larger political project that the Self-Reliant Literary Group advanced in the 1930s. Tôi thấy rất là thú vị về cái nhân vật Nguyễn Cát Tường này, và tôi đã nghiên cứu rất là sâu về ông và phỏng vấn là nhiều những cái thành viên gia đình của ông hiện sống ở Cali, California nữa. Và qua tất cả cái quá trình nghiên cứu như vậy thì tôi đã viết nên nó nằm trong cái cuốn sách mà mới xuất bản gần đây của tôi, tên là On Our Own Strength, tạm dịch là dựa vào cái sức lực, tự lực văn đàn đấy. Thì dịch qua tiếng Anh là như vậy. Và về cái đề tài về thời trang thì nó nằm trong một cái chương ở trong cái cuốn sách này, và nói tập trung vào cái năm 1930. I would also add that the chapter on Lemur is also a separate article that is published by the Journal of Vietnamese Studies. So, yes, please buy the book, but you can also access a longer research article through the Journal of Vietnamese Studies. Thì cái chương này nó cũng nằm trong cái tạp san Journal of Vietnamese Studies, là cái tạp san về nghiên cứu về Việt Nam. Và tất nhiên nếu bạn quan tâm thì mua cuốn sách, nhưng mà nếu mà bạn chỉ quan tâm đến cái lĩnh vực thời trang thì có thể đọc thêm ở trên cái trang của tập san này. Martina, can I ask you, when did you first visit Vietnam? I first visited Vietnam as a junior in college in 2001. So that was the very first time I came to Vietnam. I met family there that I've never met before. I landed in Saigon, and I just burst into tears because, this is a place that I grew up hearing about all my life, and I'm finally here. And, it was after that study abroad trip that I actually decided to go back and go to grad school for history. Tôi đến thăm Việt Nam lần đầu tiên là vào năm học thứ 3 ở đại học vào năm 2001, và khi mà đáp xuống sân bay thì bật khóc, tại vì là đây là một cái sân bay ở Sài Gòn á. Tại vì cả đời lớn lên thì tôi nghe rất là nhiều về cái nơi này, và mãi thì cuối cùng đã có dịp đến thăm. Và cũng sau cái chuyến mà đi thăm Việt Nam vào năm 2001 đấy, thì tôi mới quyết định là quay lại học cao học, và là quyết định làm cái chủ đề tiến sĩ về lịch sử. And Ann Marie, can I ask you about your background? And you've written extensively about fashion and art in Vietnam. Và Ann Marie, cô có thể nói một chút về cái nền tảng của mình, và vì sao cô viết rất là nhiều về cái chủ đề Việt Nam. Good evening, everyone. Let me just begin by adding my thanks as well. I was so thrilled when Dolla reached out to me
to engage me in dialogue about this exhibition and to invite me to be a part of it through the essay for the catalog. And I've also really relished this opportunity to get to know more about Thucnhi Nguyen and her work, and to revisit some issues of fashion, art, gender, identity, and the global circulation of items and ideas about all of these things that I see present in Thucnhi Nguyen's artistic vision. And I also want to thank the Factory Art Center for sponsoring this. It's one of my favorite places to go whenever I visit Saigon, and I am very much looking forward to the opportunity to do so again soon. With respect, oh, yes. Cảm ơn cô Dolla rất là nhiều vì khi mà tôi Dolla đã liên lạc với cả tôi để mà mời tôi tham gia đối thoại với cái triển lãm này, thì tôi cảm thấy vô cùng thích thú và cũng rất là vui được có cái cơ hội để mà tìm hiểu thêm về những cái thiết kế công việc của chị Thucnhi Nguyen, và nó nói chung là xoay quanh những cái chủ đề mà tôi đã quan tâm từ rất là lâu, là về thời trang, về nghệ thuật, về giới tính, rồi về những cái khi mà những cái hàng hóa nó được nó được gửi đi và khắp nơi ở trên thế giới thì nó có những cái tác động như thế nào. Và tôi cũng cảm ơn trung tâm The Factory là cái nơi mà tôi rất là thích đến thăm mỗi lần mà ghé thăm Việt Nam, và hy vọng là tôi sẽ sớm được đến Việt Nam để gặp lại các bạn. And thank you also, Zoe and Lena, for facilitating today's discussion. Cảm ơn Zoe và Lena hôm nay đã giúp mọi người nói. So my interest in Vietnam began similar to Martina, with a childhood of hearing about Vietnam, although from a very different perspective. I was born in New York in a family of European origins. And the word Vietnam, as I was growing up, like it was for many Americans of similar backgrounds, often indicated a war. And I was of a generation where I didn't have direct memories of the war, except for occasional glimpses on the news when I was very, very young. Thì cái quan tâm của tôi về Việt Nam nó cũng khá là giống Martina, nhưng mà về theo một cái khía cạnh nó rất là khác, và trải nghiệm rất là khác. Tại vì tôi sinh ra ở New York, ở trong một cái gia đình mà gốc gác là ở châu Âu, và khi mà tôi lớn lên thì cái Việt Nam nó gắn liền với cả chiến tranh. Và mặc dù là tôi thuộc cái thế hệ mà không có một cái trải nghiệm trực tiếp về chiến tranh, nhưng mà lâu lâu thì xem TV thì vẫn thấy những cái hình ảnh này lúc mà còn bé. When I arrived at college, I started to study history, and particularly US and European history, but of the 20th century. And I started to learn more about Vietnam, although at that time it was largely from the perspective of Europe and the US. Khi mà bắt đầu vào đại học thì tôi chọn ngành lịch sử, nhưng mà tập trung vào cái lịch sử của Mỹ và châu Âu và thế kỷ 20, và cũng có Việt Nam cũng có được nói đến, nhưng mà theo một cái góc nhìn rất là từ phương Tây. At some point, I had the opportunity to take a seminar with a historian of Vietnam whose family origins and her own were also in Vietnam. And that's when perspectives about Vietnam began to really open up for me. And I wanted to travel to Vietnam to start studying the language. And I developed an interest as well in the experiences of women. Và mãi cho đến khi mà tôi tham dự một cái buổi hội thảo của một diễn giả mà cũng có gốc Việt Nam, và gia đình là người Việt, và từ cái buổi nói chuyện đấy thì cái cách nhìn của tôi nó thay đổi rất là nhiều, và lúc đấy thì tôi muốn đến thăm Việt Nam. And like Martina, I first went to Vietnam in my junior year of college. I hadn't realized we shared that.
But my junior year was much earlier than Martina's. This was the late 1980s, at the very beginning of Dolla S. Và cũng như Martina thì tôi cũng đến Việt Nam vào năm thứ 3 đại học của mình. Nhưng mà năm thứ 3 của tôi thì nó sớm hơn rất là nhiều, nó vào những năm 80, là ngay cái thời kỳ đổi mới ấy. And that was when I first went into marketplaces, particularly in Saigon, to Bến Thành, but also in other parts of the country, and became very interested in the role of women in the circulation of items that people would need in their daily lives, especially clothing. Và khi đấy thì tôi đi thăm rất là nhiều những cái chợ như là chợ Bến Thành, và cảm thấy rất là thú vị về cái vai trò của người phụ nữ ở trong cái việc mà buôn bán hàng hóa, những cái hàng hóa mà vật dụng đời thường, và nhất là quần áo. I want to understand, in the midst of so much economic change, but also uncertainty in the late 1980s into the 1990s, what was the role of women selling goods, working in markets, and in thinking about the identities that circulated along with these objects? When we speak about clothing in particular, it's a way in which we display ourselves to others. It's a social practice. It's an individual expressive practice, and it's also a commodity. And so I was really interested in how those things come together. And again, the role of women, both as the sellers of these items, as the creators of these items, and also as the wearers and users of these items. Và trong một cái thời điểm mà những cuối năm 80 ấy, thì là cái tình hình kinh tế nó rất là bấp bênh, và bởi vậy thì tôi cảm thấy rất là bị thu hút bởi cái công việc và vai trò của những cái người phụ nữ này khi mà họ buôn bán những cái hàng hóa như vậy, và cái danh tính của họ khi qua cái quần áo, tại vì là quần áo là cách mà chúng ta thể hiện bản thân, nó vừa mang tính xã hội, vừa mang tính cá nhân, vừa mang tính nó là một cái hàng hóa nữa được trao đổi. Vậy thì cái người phụ nữ trong cái vai trò mà người bán, người sản xuất ra những cái trang phục này, và cả cái người tiêu thụ nữa, thì họ có cái vai trò như thế nào, tôi cảm thấy rất là thú vị. These questions led me to the study of anthropology rather than history, because they were contemporary questions. They were questions about daily experience. They were questions about meaning and identity. So that's what I began to study in graduate school. And I chose for my dissertation project studying the lives of women who sell cloth and clothing in Bến Thành market. Và khi mà quay lại học cao lên á, thì tôi quyết định chọn ngành nhân chủng học, tại vì cái mà tôi quan tâm đến là những cái diễn ra trong hiện tại, nó thuộc về những cái trải nghiệm đời thường, và nó mang cái tính là tìm hiểu về cái ý nghĩa và cái danh tính, và bởi vậy tôi đã đi vào và tập trung vào cái chủ đề là cuộc sống của những cái người mà buôn bán ở chợ Bến Thành. I should add that my interest in fashion, in cloth, in clothing, also stems from personal history. I grew up sewing. I was raised by a single mother, and we didn't have very much money when I was growing up. So one of the ways in which I was able to express myself was in learning the basic techniques of cutting, constructing, sewing, and innovating within certain forms of dress and clothing. But also so I could fit in, and so I could sort of look like other kids in school by having clothes that were similar to theirs that we couldn't afford. Và cái quan tâm của tôi, cái quan hệ của tôi với cả thời trang ấy, thì nó cũng mang cái tính rất là cá nhân, là khi mà lớn lên thì tôi đã tự may những cái trang phục cho mình, tại vì là tôi chỉ có mẹ là nuôi tôi thôi, đơn thân, và nhà chúng tôi cũng không phải là dư giả, thành ra là để mà có thể thể hiện bản thân, và thì tôi tự học cách
may là làm những cái gọi là đơn giản và cơ bản của may mặc. Nó cũng là một cái cách để mà tôi có thể hòa nhập với cả những bạn bè ở trong lớp, khi mà tôi có thể mang những cái trang phục mà giống họ, nếu mà đi mua thì sẽ không có tiền. And so I brought those interests to the work I was doing in the marketplace. And I became very intrigued by how the sellers that I was working with were getting their own ideas about fashion and design. So starting in the 1990s, I began to go to fashion shows. I had the opportunity to interview a couple of well-known designers, Si Huang and Min Hang. And I developed what at the time was a second interest in what was happening in a fashion scene, particularly in Saigon, but in Vietnam more broadly at that time. Và tôi cảm thấy rất là thú vị là những cái người phụ nữ mà tôi làm việc cùng, mà họ buôn bán ở chợ thì họ có những cái cách mà để mà họ có tạo ra cảm hứng để mà họ làm ra những cái thiết kế, những cái trang phục riêng cho mình. Và khi đấy thì tôi mới bắt đầu quan tâm đến cái khía cạnh thời trang hơn, và đầu những năm 90 thì tôi có cơ hội để mà phỏng vấn với những cái nhà thiết kế nổi tiếng của Việt Nam như là Sĩ Hoàng và Minh Hạnh thời đấy. Lúc đấy thì tôi bắt đầu đi xem những cái cuộc trình diễn thời trang và quan tâm nhiều hơn về cái khía cạnh này. And so that's the set of interests that I bring to this project, which is fashion as an arena in which we have creativity, we have design, we have art, we have the physical construction of material objects that we look at, but that also we engage with in our daily lives as a way in which we construct our own sense of ourselves and identity and display that to others. Đây là những cái mà trải nghiệm và những cái quan tâm mà tôi đem đến với cái triển lãm này, khi mà nói về cái thời trang như là một cái sàn để mà thể hiện một cái sự sáng tạo, một cái thiết kế về nghệ thuật, và việc mà tạo ra một cái vật thể mà chúng ta có thể tương tác được và sử dụng được hàng ngày để mà tạo ra một cái danh tính và một cái dấu ấn cá nhân. So thank you both for sharing that. And I want to step back in time for a moment. Both of you are collaborating on a volume chapter that considers fashion as art and the designer as fine artist in the Vietnamese context. And Martina, you're looking at a case study from the 1930s, which was a period of great intellectual experimentation in Vietnam. And you also mentioned earlier about Le Mur. Why, can you talk more about that period and why it was so important to nation building and identity? Thì như tôi được biết thì là hai người đang còn cộng tác để viết nên một cái chương ở trong cuốn sách về cái nghệ thuật ở Việt Nam, và nhất là Martina thì giáo sư có tập trung về cái tự lực văn đoàn là năm 1930 là một cái thời kỳ mà có rất là nhiều những cái thử nghiệm về tri thức nữa. Vậy thì cô có thể nói thêm về cái giai đoạn này được không? Yes, of course. So the 1930s is a period, I mean, not just in Vietnam, but around the world, of incredible intellectual experimentation, of not just cultural. I mean, this is the era of, Weimar, Bauhaus, the period of modernism. But there's along with that sort of cultural, and actually an expression of cultural, the cultural experimentation, there was a lot of political experimentation as well. So lots of, especially in the colonies, and especially in Vietnam, there was a lot of experimentation with political ideologies, right? And intellectual ideologies. Freudian psychoanalysis was one thing that was experimented with. This was the era of, Vietnamese intellectuals
creating new forms of art, modernist architecture, modernist literature. Văn Đoàn is very much a part of this. So this is a really, how to say, a really dynamic period of Vietnamese history. Thì những cái năm 30 ấy thì thật ra là không phải chỉ ở Việt Nam mà toàn khắp nơi trên thế giới thì có rất là nhiều những cái sáng tạo, những cái đột phá, những cái thử nghiệm về tri thức và về mỹ thuật. Ví dụ như là có chủ nghĩa cái phong trào Bauhaus này, rồi là về những cái thiết kế mang modernism, về mang tính hiện đại, và ngoài những cái thử nghiệm về văn hóa thì còn có những thử nghiệm rất là nhiều về những cái lý tưởng chính trị, và ở những nơi như là thuộc địa như là Việt Nam thì cũng có rất là nhiều những cái thử nghiệm trong cái giai đoạn này về mỹ thuật, về kiến trúc hiện đại, về văn học hiện đại mà tự lực Văn Đoàn cũng là một phần của trong cái phong trào trào lưu như vậy. And in particular in Vietnam, this is also probably beginning in the 1920s, but very much in the 1930s, you start to begin to have a construction of and a really serious debate about what it means to be to be Vietnamese. This is a period in which we call high colonialism. So, France has brought over all sorts of modern technologies, all sorts of new ideas were being introduced to Vietnam at a time. And it was a really dizzying time because for many Vietnamese, the question was, well, with all of these new transformations, what does it mean to be Vietnamese in such a rapidly transforming world? Ở Việt Nam thì từ những năm 20 và mạnh nhất là những năm 30 thì bắt đầu là có những cái dằn vặt suy nghĩ về cái danh tính Việt Nam là có nghĩa là cái gì. Tại vì là cái thời điểm này là cái thời cao trào của thực địa, là khi mà thực dân Pháp họ đem rất là nhiều những cái công nghệ hiện đại đến Việt Nam, những cái máy móc thiết bị hiện đại như vậy, và với một cái thay đổi chóng mặt thì người Việt họ tự hỏi bản thân là cái danh tính Việt Nam nó nằm ở đâu ở trong những cái biến chuyển lớn như vậy. And during this period is when you started to get the Vietnamese intellectuals thinking about what it means to be Vietnamese. And one of these intellectuals was a designer by the name of Nguyễn Cát Tường. And for him, he was about transforming Vietnamese clothing in a way that actually expresses the nation. And this is actually the first time this has really been introduced in Vietnam. Clothing has always existed, but Nguyễn Cát Tường, this is his contribution to the formulation of the áo dài. It's not that he designed it. I mean, obviously, if you look at the two side by side, actually, can I share a screen and show you the image? Maybe Lena, if you want to translate that bit, and then I'll carry on. Trong cái giai đoạn này thì rất là nhiều những cái nhà tri thức Việt Nam thì họ suy nghĩ và dằn vặt về cái khái niệm thế nào là người Việt, và trong đấy thì có cái nhà thiết kế Nguyễn Cát Tường, và ông là người đầu tiên mà nghĩ về một cái trang phục mà nó thể hiện cái tính cái sắc tộc, cái tinh thần quốc gia ở trong đấy. Và bởi vậy thì đối với tôi, ông là cái người mà có công trong cái việc mà hình thành cái gọi là cái khái niệm áo dài ấy. Thật ra ông không phải là người thiết kế ra áo dài, nhưng mà để mà biến nó thành một cái biểu tượng thì là từ ông. Yeah, so if you see here, I mean, this is to the left here, we have the first image of the áo lemur taken from Bao Phong Hoa on March 23rd, 1934. And here is just, I just found it off the internet, of the modern áo dài. And if you see here, there's nothing similar in this. So
You know, I actually think that for those who say that Lemire designed the áo dài or was the first to design the áo dài, that's not entirely correct. Các bạn có thể thấy là hai cái hình này thì một cái hình vẽ là từ trong cái tạp chí Văn hóa của năm 1934 và cái hình bên tay phải là một cái hình mà tôi tìm trên mạng thôi, là về cái trang phục áo dài của hiện đại ấy, của hiện tại. Và ta thấy rằng là hai cái trang phục này nó cũng không có gì gọi là, nó không giống nhau hoàn toàn, và bởi vậy khi mà người ta nói rằng Nguyễn Cát Tường là người thiết kế ra cái áo dài thì nó cũng không hẳn là chính xác. But what I would argue is that his contribution to the áo dài is to say that Vietnam needs to have a garment that expresses the nation. And so cái đóng góp của ông ấy là việc mà nhấn mạnh cái việc Việt Nam cần có một cái quốc phục. And actually he's the first person that I have found to use the term quốc phục when describing Vietnamese clothing. Và ông cũng là người đầu tiên mà tôi có thể tìm được trong cái nghiên cứu của mình là dùng cái chữ quốc phục để mà miêu tả cái trang phục này. And because his garment doesn't look anything, you know, his garment created a lot of, the áo Lemire created a lot of controversy because it was seen as a kind of hodgepodge, pastiche mixture of French elements, Vietnamese elements, Chinese elements. And so for many Vietnamese intellectuals, they rejected his garment, his áo, because they didn't believe it adequately represented the nation. Và cái trang phục thiết kế của ông thì ban đầu được coi là một cái hỗn hợp tạp nham của rất là nhiều những cái văn hóa, là từ Pháp cho đến Trung Hoa, và bởi vậy nhiều những cái nhà tri thức họ không chấp nhận đây là một cái trang phục mà tiêu biểu cho người Việt. So I wanted to touch on this notion a little bit further about this whole concept of originality or authenticity, Martina, which you've been talking about, because as you say, the áo dài has in fact a relatively brief history marked by foreign influence. And so for designers like Si Hoang, this was a particular preoccupation. And for him, as I understand it, it was the áo dài form that made it so quintessentially Vietnamese. Ann Marie, can you comment about that? Vậy thì cái khái niệm về cái sự độc đáo hoặc là cái tính mà truyền thống đích thực á, thì nó có cái vai trò như thế nào? Tại vì là khi mà chúng ta đi vào cái lịch sử của cái áo dài này thì nó khá là ngắn và là nó mang nhiều cái dấu ấn đã gọi là chịu ảnh hưởng của văn hóa nước ngoài. Vậy và với những cái nhà thiết kế như là Sĩ Hoàng thì ông đã rất là suy nghĩ và dằn vặt về cái vấn đề này. Vậy Ann Marie, cô có thể nói thêm về cái khía cạnh này được không? Yes, thank you. And my apologies, I was having some internet connection issues in my house, so I've moved my location, a different backdrop. But my apologies if the sound cuts out. When I began doing research on fashion in the mid to late 1990s, by that point, the áo dài was taken as iconic of Vietnamese identity and tradition. So this garment that in many ways had a short history and was relatively new and had all this foreign influence was now thought to have acquired a form and a role in Vietnamese society that was almost timeless. Thì khi mà tôi bắt đầu nghiên cứu về thời trang á, và những cái năm 90, giữa 90 ấy, thì tôi thấy rằng là cái áo dài nó đã có một cái vị trí gọi là bất biến ở trong cái lịch sử Việt Nam rồi. Nó mang cái gọi là cái
được quy cho có cái giá trị văn hóa mà cái vai trò về cái căn tính Việt Nam rất là mạnh, mặc dù là cái lịch sử hình thành của nó khá là ngắn như vậy. And so as a result, in a time when global integration was being talked about, in terms of fashion and clothing, the áo dài was being held up as a way of preserving something essentially Vietnamese. And as a result, it was often talked about as having acquired the perfect form. So what Dolla was just saying about a designer and artist like Si Huang, he told me in an interview that the áo dài had acquired the perfect form, and that his role was not necessarily to change the basic outlines of the garment, but to work with decoration and design and different themes in order to use it as a canvas. Và trong cái quá trình mà hội nhập quốc tế thì cái vai trò của cái áo dài nó càng trở nên nổi trội, và đối với nhiều người ấy, thì nhiều nhà thiết kế thì họ coi được cái áo dài là cái hình hài của cái áo dài nó đã đạt đến một cái vị trí gọi là tuyệt hảo rồi, không cần thay đổi nữa. Thì bởi vậy những cái nhà thiết kế như là Sĩ Hoàng thì anh không quan tâm đến cái việc mà thay đổi cái hình hài của áo dài nữa, mà chỉ biến nó giống như là một cái canvas để mà có thể thay đổi những cái mô típ hoạt họa trang trí ở bên trên cái nền sẵn có đấy thôi. And then I would read in newspapers like Báo Phụ Nữ and Tuổi Trẻ claims about the áo dài and its importance. So for example, in the catalog essay, I mentioned two quotes that really influenced me and my thinking about this. One was an author who said, when you look at the map of Vietnam, he was reminded of the shape of a woman in an áo dài, the kind of graceful curves. Và khi mà đọc những cái tờ báo mà phổ biến ở đây như là Báo Phụ Nữ hoặc là Tuổi Trẻ thì là có rất là nhiều những cái bài viết về cái vai trò và cái tầm quan trọng của áo dài như vậy. Và có hai cái trích đoạn mà tôi cảm thấy là ấn tượng nhất. Là thứ nhất là một cái người viết rằng là khi mà nhìn vào cái bản đồ Việt Nam thì là anh ta thấy được cái hình hài của người phụ nữ mặc áo dài ở trên đấy rất là mềm mại. At one of Minh Hang's fashion shows, the wife of the then prime minister, and this was again in the 1990s, told the crowd that as Vietnam becomes integrated into ASEAN and the world, the behavior and comportment of women, especially the task of carefully preserving the áo dài of our ethnic group, our Yanto, is an issue of the utmost necessity. Và một cái show diễn của Thời Trang của Minh Hằng thì là có người vợ của Thủ tướng Chính phủ đương thời lúc đấy, thì bà này phát biểu rằng là cái áo dài là nó gìn giữ cái văn hóa, cái cư xử của người phụ nữ qua áo dài là một cái yếu tố nhất yếu của dân tộc. And that's a lot of work for one item of clothing to do. It's about history, it's about tradition, it's about culture, it's about gender, it's about economics, it's about a global circulation of items and styles and ideas and identities. And it's a physical garment that people wear. And as those who wear áo dài know, it shapes the body of the wearer and it shapes your behavior in particular ways. So it's also fundamentally about femininity and notions of proper or appropriate femininity. So I became intrigued by what is going on there, that one item of clothing does so much work.
Thì khi mà biến cái áo dài này thành một cái thiết yếu của dân tộc như vậy á, thì chỉ một cái trang phục mà nó đóng cái vai trò rất là lớn và nhiều vai trò khác nhau nữa. Nó vừa mang tính lịch sử và mang tính kinh tế và mang tính về giới tính rồi là về văn hóa nữa. Nó vừa là một cái trang phục để mà mặc, nó vừa là một cái trang phục để mà tạo nên cái sự uyển chuyển mềm mại hay là của người phụ nữ, bởi những cái người mà đã mặc áo dài thì đều biết rằng nó ảnh hưởng lên cái cách đi lại, cái cách hành xử của chúng ta để mà như thế nào gọi là đúng đắn. Thì tôi cảm thấy là một cái trang phục mà nó đeo quá là nhiều những cái vai trò và nhiệm vụ như vậy thì thật là thú vị. And hence, like the period that Martina has studied, the last several decades in Vietnam have also been a time of tremendous transformation. Transformation economically, for sure. And with that comes these questions about who are we, what is our role, what are our identities, how do we want to encounter this change? How is it going to affect us? How do we shape it? And so clothing, particularly the ao dai, but other forms of fashion play a role in that. Thì cũng giống như là cái giai đoạn những cái thập kỷ trước mà Martina tập trung vào nghiên cứu ấy, thì là cũng một cái giai đoạn mà có rất là nhiều những cái biến chuyển trong xã hội Việt Nam về kinh tế, về văn hóa, và cùng với cái việc đấy thì có rất là nhiều những cái câu hỏi nảy sinh là chúng ta là ai, vai trò của chúng ta như thế nào, danh tính của chúng ta như thế nào, và cách mà hình thành những cái vai trò đấy như thế nào. And then I would add the role of the designer as a person who puts out there a particular aesthetic vision as a way of also making claims within these debates about identity and how we envision our roles in the world. Và tôi cũng muốn thêm vào cái vai trò của cái nhà thiết kế ở trong đấy khi mà tạo ra một cái thẩm mỹ và tạo ra một cái gọi là tạo ra danh tính của mỗi người ở trong cái thế giới rộng lớn bên ngoài. So, Martina, I mean, I'm wondering, in light of Ann Marie's comments, I wanted to ask you why you think Le Mur was so focused on women. I mean, is it because they're seen as the bearers of tradition, the inculcators of kind of cultural values? Tôi muốn hỏi Martina là tại sao Le Mur lại tập trung nhiều vào phụ nữ như vậy? Có phải vì ông coi họ giống như là những cái người mà truyền đi văn hóa và những cái người mà khắc sâu những cái giá trị văn hóa? In short, yes, absolutely. So in the 1930s, before the 1930s, Vietnamese clothing was a very, men and women basically wore the same outfit, right? It's the áo ngũ thân, or what we call or for men is called the bộ quần chân áo chí. And it's basically the same garment for both men and women. Now, with the 1920s and the 1930s, under French colonialism, you started to get a sexual differentiation in clothing. So men wore the Western three-piece suit without modification. They just took what the Frenchmen wore and wore that. However, women can't just take, according to these Vietnamese reformers or Vietnamese intellectuals, women can't just take the clothing of French women and wear it without modification. Thì trước những năm 30, 20 ấy, thì là phụ nữ ở Việt Nam, phụ nữ và đàn ông thì họ ăn mặc cái trang phục là giống nhau thôi, gọi là trang phục ngũ thân, hoặc là đàn ông thì mặc quần chân áo chít. Và mãi khi mà thực dân Pháp họ đến đây ấy, thì mới bắt đầu có một cái sự phân biệt giữa giới tính, giữa nam và nữ, và đàn ông thì bắt đầu là mặc trang phục phương Tây là cái áo vest, quần tây đó. Nhưng mà phụ nữ thì không thể mà đem mượn trang phục
của phụ nữ phương Tây mà áp dụng một cách gọi là nguyên bản như vậy cho cái người phụ nữ bản địa. And the decision for this was made by Vietnamese intellectual men like Lemur. Lemur basically focused on women. He doesn't actually say this outright, but for him, his big question was, okay, men are now modern, men are now, how do we create the ideal wife and mother for this modern Vietnamese man? Và cái người mà quyết định cái sự phân biệt như vậy là những cái tri thức, những đàn ông tri thức Việt Nam, và trong đấy có Lemur. Và những cái câu hỏi mà lớn mà ông đặt ra, mặc dù ông không nói trực tiếp nhưng mà đại khái là ta có thể ngầm hiểu là đàn ông bây giờ đã hiện đại hóa rồi. Vậy thì làm cách nào mà để biến người phụ nữ Việt thành những cái người vợ, người mẹ mà lý tưởng? And it is because for these men, Vietnamese women are mothers and wives, that the idea of the Vietnamese nation rests in that sphere. So the way they envisioned it was that Vietnamese men are in the public sphere, right? And so this is the sphere of modernity. This is the sphere of politics. This is the sphere of public life. And women, because they are, they are the mothers, they are the wives, they are the future of the nation, they are kept in a sort of a private sphere. And so the clothes that they wear have to embody what the nation means. Và đối với những đàn ông tri thức này thì cái người phụ nữ thì họ là những người mẹ, những người vợ, và bởi vậy thì họ là tương lai của quốc gia, và bởi vậy cái tinh thần quốc gia nó nằm ở trong cái danh tính của họ, trong khi đàn ông thì thuộc về cái gọi là công cộng, và đàn ông thì đã được hiện đại hóa và họ tham gia chính trị, họ tham gia vào công cộng, và còn phụ nữ thì là nó mang cái tính gọi là lâu dài và nó mang cái tính rất là cá nhân, thuộc về bên trong gia đình. And so my criticism of Lemur is that he basically, what he does is adopt Western patriarchal views of the domestic sphere and the public sphere, and has kind of put it onto Vietnamese women, right? So for him, women can't just be completely modern. They have to modernize within reason, according to the nation. Men can modernize as much as they want, but women have to modernize through the lens of their roles as wife, mother, and bearer of the national future. Thì cái phê bình của tôi đối với Lemur là ông đã mang cái gọi là cái chế độ mà phụ hệ của phương Tây để mà ông áp dụng cho cái người Việt. Như vậy thì là người phụ nữ họ không có cái quyền được hiện đại hóa một cách thoải mái như là người đàn ông, mà họ phải chỉ được hiện đại hóa ở trong một cái khuôn khổ gọi là hạn hẹp, và trong cái gọi là khuôn khổ về cái vai trò của họ là một cái người mẹ, người vợ, và cái người mà tiếp nối, tạo ra cái sự tiếp nối cho quốc gia. And my last comment about this is that, and you see this argument being replicated with the áo dài over the years, right? So this argument that, the physical áo dài is representative of Vietnamese identity, of, the idea of a woman being kind of the bearer of Vietnamese, Vietnamese culture. I mean, this is replicated over the years, and actually in many ways is the beginning of the essentialism that we see in the discourse of the áo dài today. Và những cái
gọi là cách nhìn và cái mà áp đặt này thì nó vẫn nằm trong những cái tranh luận hiện tại của chúng ta về cái danh tính của người Việt Nam, và cái việc mà giao cái vai trò của việc mà lưu giữ cái văn hóa Việt Nam mà lên cho người phụ nữ, và nó vẫn còn hiện hữu ở trong những cái cuộc tranh luận, những cái đối thoại của chúng ta ở trong thời điểm hiện tại. So Ann Marie, I wanted to ask then, I mean, in terms of the contemporary woman, I mean, for a designer like a contemporary designer like Thucnhi Nguyen, she's an entrepreneur, she's a businesswoman, she's an artist, she's a fashion designer, and she's also the founder of the Factory Contemporary Art Center, so she's also got a philanthropic arm as well. I mean, who is she in conversation with in today's terms? I mean, is it the fashionable cosmopolitan woman? Is it the diaspora? Is it the global market? Vậy Ann Marie, cô nghĩ sao khi mà một cái người phụ nữ như là Thucnhi Nguyen vừa là một cái doanh nhân, vừa là một nhà thiết kế, vừa là một nghệ sĩ, vừa là người sáng lập ra The Factory, thì cái công việc của cô hiện tại là cái khán giả mà cô muốn cái công việc của mình hướng tới là ai, là những cái người ở trong nội địa hay là quốc tế, thì cô nghĩ sao? It's a fascinating question, Dolla, and I'm going to answer it somewhat indirectly, but I would start with, as an anthropologist, my first answer to that is another question, which is I would ask Thucnhi Nguyen herself, who she sees herself as in dialogue with, what kind of debate or discourse or claims about identity is she making for what audiences? Thì cái câu hỏi này rất là thú vị và tôi sẽ trả lời một cách mà gián tiếp. Thì với cái vai trò là một cái nhà nhân chủng học thì tôi sẽ đặt cái câu hỏi này trực tiếp với cả chị Thucnhi Nguyen, là không biết là chị muốn tạo ra cái trao đổi, cái đối thoại với ai, khán giả của chị là ai. And so one of the wonderful things about this exhibition is in some ways she's putting an answer out there for us through the designs with which we get to engage, but also with her explanations of those designs. Thì cái triển lãm này rất là thú vị ở chỗ là nó là cái đáp án cho cái câu hỏi này, tại vì khi mà trưng bày những cái thiết kế của mình á, thì Thucnhi Nguyen cũng chia sẻ cái quan tâm và cái tìm tòi của mình đằng sau những cái thiết kế. But since you asked me the question, based on what I am seeing and reading and thinking about, I would want to go back to one of the terms that Martina just used toward the end of her comments, which was essentialism. Thì nhưng mà tại vì cái câu hỏi này nó được đặt cho tôi, thành ra là với những cái gì mà tôi được thấy và đọc trong cái thời điểm hiện tại ấy, thì tôi sẽ quay lại cái từ mà lúc nãy Martina có nói là cái chữ essentialism, có nghĩa là cái sự nhất thiết, thiết yếu. And so to explain why we're both engaging with that concept of essentialism, let me define my understanding of it. It comes from the word essence, which is something that is often seen as being internal and fundamental to whatever the entity, the thing, the person, whatever it is we're describing. And that this essential quality determines sort of the nature of the thing, the individual itself. Và để mà cắt nghĩa cái khái niệm mà thiết yếu này á, essentialism á, thì tôi sẽ đi về cái gốc và cái từ essence ở đây có nghĩa là tinh hoa, có nghĩa là cái mà mấu chốt mà thiết yếu nhất ở bên trong của một vật, một thứ.
And from a perspective of feminist theory, essentialism, particularly when it's applied with respect to gender, is a problem because it says that the qualities related to gender are inherent within individuals and shape who they are. So the idea of women are naturally wives and mothers and daughters of a certain kind. The reason that's an issue in feminist theory is because it seems to predetermine who people are, who they can become, who they must be. Và khi mà áp dụng cái khái niệm mà essentialism này, thiết yếu này ở trong cái thuyết về nữ quyền á, thì có rất là nhiều những cái vấn đề ở trong đấy, tại vì là nó sẽ gắn những cái yếu tố về nữ chẳng hạn, nó sẽ gắn liền với cả giới tính và những cái câu đại loại như là phụ nữ sinh ra là theo nghiễm nhiên, tự nhiên là đã là những người mẹ, người con, người vợ chẳng hạn, thì là bởi vậy nó hạn chế cái vai trò của người nữ và cái khả năng của cái người nữ này bằng những cái áp đặt mà mang cái về giới tính ngay từ đầu. And so seeing something through an essentialist viewpoint blocks us from seeing all of the complex dynamics that shape who we are. And I mentioned with respect to gender, but also with respect to ethnicity, race, class, other aspects of our being. Và khi mà gắn liền nó với cái thuyết mà thiết yếu này, essentialism này, thì nó làm cho mọi thứ nó đơn giản hóa quá và nó mất đi được cái gọi là những cái sự phức tạp mà phức hợp mà tạo nên chúng ta trong đấy có về sắc tộc, về giai cấp, về nói chung là nhiều những cái yếu tố khác nhau mà hình thành mỗi cá nhân. And yet at the same time, if we recognize that, if we recognize the problems of seeing things in an essentialist manner, we can also see the possibilities, the ways in which claiming that something is natural or within us or is timeless can provide a way for displaying identity. And in the context, to go back to the question about Thucnhi Nguyen and her project, in the context of the global circulation of fashion, changing roles within Vietnam for women, changing ideas about how one should be in the world, all of these existential questions, to engage with change, but also to think about that which is enduring or timeless, that which is essential, it's a really vibrant, creative, intellectual, and aesthetic space. And so I see Thucnhi using clothing to make these kinds of artistic statements about her experience in the world and the role of herself and others that she knows within Vietnam in this global circulation of ideas. Thì khi mà chúng ta bắt đầu hiểu ra cái vấn đề của cái việc mà nhìn qua cái lăng kính của essentialism, sự thiết yếu này, thì ta sẽ thấy rằng là có rất là nhiều những cái yếu tố mà nó có thể ảnh hưởng lên ví dụ như là những cái mà chúng ta coi là tự nhiên, hoặc là gọi là xuyên suốt thời gian, hoặc là nằm sẵn ở trong mình, thì mình sẽ có một cái hiểu nó rộng hơn. Và trong cái thời điểm hiện tại, khi mà có sự lưu truyền về thời trang mang tính quốc tế như vậy, thì cái lĩnh vực thời trang nó như là Thủy Nguyễn, tôi nghĩ rằng là đã dùng những cái thiết kế của mình để nói về những cái vấn đề này theo cái khía cạnh qua những cái trải nghiệm cá nhân của cô và những cái nguồn thông tin và nghiên cứu mà cô tiếp cận được ở xung quanh mình, đưa vào trong cái tác phẩm để nói về nhiều những cái mặt đa dạng này. So I'm quite conscious of time. So I've got two last questions before we open up to the floor.
the Japanese fashion, Japanese French fashion design, Kenzo Takada once declared that art and fashion are really not that different. I mean, Martina, are the aspirations of the artist and the designer so different? Thucnhi Nguyen, for example, says that the meeting point of her fine art and fashion practice is her individuality. So to Ann Marie's point around identity and individuality and essentialism, Martina, can you comment on that? Excuse me. Và sorry. Xin lỗi. Thời gian hạn hẹp, thành ra là chắc là sẽ có 2 cái câu hỏi cuối và sẽ mở ra cho các bạn đặt câu hỏi. Và tôi có thấy cái nhà thiết kế mà người Nhật, người Pháp gốc Nhật, Kenzo Takada, ông có nói rằng là nghệ thuật và thời trang thật ra nó cũng không khác biệt gì mấy. Vậy thì tại sao những cái khái niệm về thời trang là nghệ thuật nó quan trọng đối với cả những cái nhà thiết kế Việt Nam như là Thucnhi Nguyen, và qua những cái mà Ann Marie đã có nói trước đấy. Yes, so in the case of Lemire Nguyễn Cát Tường, for him, he's actually probably one of the first people to actually claim artistry and design, right? So he's coming from this tradition. He was one of the first, I think he was one of the first graduating classes of the trường Mỹ thuật Đông Dương, right? So the École Beaux-Arts d'Indochine. And he studied in this, kind of French tradition, in which, the idea is to, it's not really about sort of it's this sort of like high art, plastic art, tradition. And he's taking that training and applying it to the design of clothing. So he's making a claim to authority here, that his artistic training gives him the authority to do these transformative creations of modern fashion. Thì ông Lemire Nguyễn Cát Tường là cái người đầu tiên mà gọi là tự nhận về cái vai trò của nghệ sĩ và trong cái thiết kế của mình, tại vì ông tốt nghiệp ở trường Mỹ thuật Đông Dương, và bởi vậy thì trong cái môi trường mà gọi là nghệ thuật cao cấp đấy, và khi mà bởi vậy thì ông đã dựa trên cái gọi là những cái kiến thức và cái đào tạo của mình là một nghệ sĩ để mà có thể nói rằng là ông có thẩm quyền để mà tạo ra được những cái thiết kế thời trang mà nó mang cái tính chất gọi là cao hơn và nhiều ý nghĩa hơn như vậy. And actually in my work, I argue that he is Vietnam's first modern fashion designer because of these claims. And, for him, it's really about differentiating himself from, there's a difference between the artisan, right? I mean, the tailor, and the designer, right? So for him, the fact that he's had this training, he's making a claim to authority that he can, present us this sort of aesthetic vision of modern fashion. So I guess in short, to answer, Kenzo's question, Lemire would probably answer, they're not different. The artist and the designer are, very much the same. Và trong cái sách của tôi thì tôi có gọi là coi như Lemire là cái nhà thiết kế thời trang đầu tiên của hiện đại Việt Nam hiện đại. Và tại vì ông đã có một cái gọi là chủ đích rất là rõ trong cái việc mà đặt mình tách biệt khỏi cái gọi là thợ thủ công, là những cái thợ may ấy, với cái vai trò là nhà thiết kế. Và nhà thiết kế này thì có một cái mỹ cảm, một cái gọi là một cái gọi tầm nhìn mà nó rộng hơn và nó dài hơn.
Và bởi vậy thì Lemuel có lẽ là trả lời được cho cái câu nói của Kenzo, và bởi vậy thì tôi cũng kết luận là có lẽ là nghệ thuật và thời trang nó cũng không khác biệt. So Anne Marie, last question for you from me before we open up to the floor. Where do you think this, I mean, where does Vietnamese design and fashion sit now within the global context? In a recent article in Kobo Social about the exhibition An Everyday Dream, the author notes that the term contemporary Vietnamese fashion is hard to define, prompting questions of unresolved dualities, tradition versus innovation, authenticity versus counterfeits, craft versus machine. Would you agree with her assessment? Và Ann Marie có thể nói thêm về cái liệu hiện tại thì những cái thiết kế Việt Nam nó có cái chỗ đứng như thế nào ở trong cái gọi là cái bối cảnh mà toàn cầu ấy. Về trong một cái bài viết gần đây ở Kobo Social ấy, về cái triển lãm Mộng Bình Thường này, thì cái người viết cô ta đã nói rằng là cái thời trang Việt Nam đương đại rất là khó để mà định nghĩa ra những và khó để mà trả lời cho những cái câu hỏi mà hiện vẫn chưa có một cái đáp án rõ ràng là về sự đối chiếu giữa truyền thống và thay đổi và cái gọi là sự độc đáo mà mang cái tính gọi là truyền thống mà đặc trưng, và những cái gọi là mô típ mà mình copy của người khác, và về giữa cái thủ công mỹ nghệ và những cái mà làm từ máy móc. Thì không biết là cô có đồng ý với cái nhận định này của tác giả không? Well, right away, I would take issue with the question itself. Why does there need to be such a thing as Vietnamese fashion? In setting the question out in that way, what are the assumptions behind it? And again, I would come back to essentialism. Why is it that something called fashion that has some connection to a place and to people who identify with that place, why does it have to have a singular set of characteristics? Vậy thì tôi sẽ có thắc mắc với ngay cái câu hỏi đầu tiên là tại sao lại cần phải có một cái gọi là thời trang Việt Nam, và cái đấy nó có ý nghĩa như thế nào, tại sao lại cần thiết phải có một cái khái niệm như vậy. Quay lại cái chủ nghĩa gọi là essentialism, sự thiết yếu này ấy, thì tại sao mà thời trang có nghĩa là nó gắn liền với một cái nơi chốn và với một cái nhóm người mà sử dụng nó, thì tại sao nó phải có một cái gọi là áp đặt mà hạn chế nào đấy? So I see it therefore as a space of debate, as a space for different visions, as a space for articulating ways of being in the world that are connected up to people's daily lives. And when we think about, I'll use the phrase Vietnamese fashion in a global context, there are many different components of it. There's the role that Vietnam is playing economically in terms of the construction of clothing. It is the third largest exporter of clothing in the world. So central role there, unquestioned. It is also, though, a place of tremendous design creativity in daily life, as well as in the work of designers who are making a name for themselves. Thì đây là một cái gọi là một cái lĩnh vực mà có lẽ là chúng ta sẽ có nhiều những cái tranh luận khác nhau, và nó sẽ có những cái hướng nhìn khác nhau và những cái cách khác nhau để mà có thể tồn tại trong
trên thế giới như vậy. Và khi mà nói về cái vai trò của Việt Nam thì trước tiên là tôi sẽ nghĩ ngay đến cái vai trò của Việt Nam về mặt kinh tế. Tại vì Việt Nam là cái nước mà đứng thứ 3 trong cái việc xuất khẩu những cái gia công về may mặc đó. Và bởi vậy thì cái vai trò này rất là lớn rồi. Và sau đấy thì là có những cái thiết kế và những cái sáng tạo của những cái cá nhân và những cái gọi là yêu cầu hoặc là cái tham vọng của cá nhân. All right, thank you both very much for that. So in fact, I'm going to open up to the floor, and Zoe has a really interesting question following on from, you know, what you were just saying, Anne Marie, which is, she asks, what is the impact of the market in the determination of the artistic vision? In Thui's case, obviously, this is about a fashion house. You know, considering that we've been doing a lot of talking about identity in its national embrace, either Martina or Anne Marie, can you share the differing market dilemmas between the time of Lemur to, say, Thuy, who's designing today? Thì bây giờ là mở ra câu hỏi cho các bạn tham gia nghe. Thì Zoe có câu hỏi rất là thú vị về cái vai trò và cái ảnh hưởng của thị trường lên việc mà ảnh hưởng lên cái gọi là sáng tạo của cái nhà thiết kế, thì nó có những cái vai trò như thế nào? Shall I start, or Anne Marie? Either okay. one. Yeah. Okay. So in the case of Lemur, market consideration was very much a part of it. In this case, in the 1930s, supply simply could not meet demand. So basically, Lemur, in his newspaper articles, created an enormous kind of hype around this. You know, this garment was controversial. You know, people wanted to get it made, and there were all these reports that were trickling back that said that, you know, when these women would take Lemur's designs to just their normal tailor, that the tailors did not have the expertise to adequately meet, you know, the design demands. And so basically, Lemur had this artistic vision, but the kind of production structures weren't there to provide it, to realize it. So, you know, but basically what had to happen, Lemur had to step in and open his own shop to execute his own designs. And this is a market consideration that, you know, that actually designers have to think about, right, when they're designing. You know, is this thing realizable? Can I make this within the production structures that I have? Thì đối với Lemur thì cái gọi là những cái đắn đo về thị trường nó đóng cái vai trò rất là quan trọng, tại vì là khi trong cái thời điểm ông thiết kế thì là sản xuất nó không đủ để mà đáp ứng cho cái nhu cầu tiêu dùng, và có những cái câu chuyện giai thoại giống như là người phụ nữ họ đem cái thiết kế này đến với một cái nhà may mà họ thường dùng chẳng hạn, thì nhưng mà cái thợ may họ lại không đủ khả năng và không đủ kỹ thuật để mà họ có thể may được giống như là cái thiết kế ban đầu. Và bởi vậy thì Lemur phải mở cái shop đầu tiên, shop của ông để mà đáp ứng cho cái nhu cầu này. Thì bởi vậy thì cái gọi là cái đắn đo về thị trường lúc nào nó cũng quan trọng, và về cái việc mà cái thiết kế của mình nó có thể thực hiện được hay không với cái hoàn cảnh và những cái kỹ thuật hiện có. In the global market today, the dilemmas are the economic dilemmas are about labor and value. Whose labor is valued economically in terms of wages, in terms of recognition, in what ways? And so I mentioned the very prominent role of Vietnam in the manufacturing of clothing. But the immaterial labor, the intellectual, the artistic labor of design
is rewarded much more financially, the value that designers generate. And so there's a struggle over when a country like Vietnam is seen mostly as a place of lower wage labor. How can designers working within Vietnam get recognition globally for that more economically valued work of creativity? So the claim of fashion as an art is a claim for value and recognition on the part of those who are generating designs. But these things, of course, work together. As Martina was just saying, there is no fashion without the actual construction of the material garments themselves. And so it's also a struggle to try to get the labor of the construction of garments better recognized economically, but also in terms of the value of culture and identity that is created through that work. Thì thật ra có một cái sự tách biệt rất là lớn về mặt kinh tế giữa hai cái gọi là những cái mà chúng ta coi trọng và những cái thể loại công việc mà được coi trọng. Thì ví dụ như là cái việc mà gia công thì tôi có nói rằng Việt Nam là nước xuất khẩu đứng thứ 3, nhưng mà vẫn là thuộc gọi là trong cái phân đoạn gia công thì ở đây được coi rằng là cái người mà thợ như vậy thì lương của họ rất là thấp, trong khi cái nhà thiết kế thì gọi là mà mang cái thuộc lĩnh vực mà tri thức thì lại được trả lương rất là cao cho cái công việc của họ. Thì làm cách nào mà ở Việt Nam mà những cái thiết kế từ trong Việt Nam nó được đánh giá cao hơn để mà họ có thể đạt được cái vị trí cái lao động của họ nó được đánh giá cao hơn về mặt kinh tế chẳng hạn. Thì ở đây cái giá trị này nó khi mà ta so thời trang với cả nghệ thuật thì nó là cũng việc mà để nâng cái giá trị của cái thời trang đấy lên và nâng cái tầm gọi là công nhận của cái vật phẩm đấy lên để mà tạo cái giá trị cao hơn. Và vậy thì nhưng mà cũng giống như là Martina nói thì cũng không thể nào mà tách biệt được, vì nếu mà không gia công được cái thiết kế thì sẽ không có thời trang. Và bởi vậy thì cái việc mà gia công kỹ thuật này họ cũng phải nâng cao cái trình độ lên và cũng cần phải nâng được cái tầm mà coi trọng của cái thị trường đối với cái kỹ thuật và cái gia công này lên. We've got another question here, which is that Vietnam has a total of 54 ethnic groups, and each of them has their own traditional costumes. So why then do we only choose the áo dài as our official national costume? Martina or Ann Marie? Cái câu hỏi là I think this is a fascinating question, actually. And this is a question that we look at quite a bit in fashion studies, right? The question is, especially when we're looking at national costume. For example, you know, why is it that we think of German national costume being the lederhosen and the dirndl when that is just the specific regional costume of Bavaria? You know, why is this particular costume held up as like the German national costume when it's only one regional costume? In the case of Vietnam, it's actually much more complicated. So I'll stop there for Lena to translate. Thì cái câu hỏi là Việt Nam có đến 54 sắc tộc khác nhau, và mỗi những cái dân tộc này thì họ có một cái trang phục gọi là riêng của họ. Vậy tại sao lại mỗi cái áo dài là được công nhận là một trang quốc phục, trong khi những cái trang phục kia thì lại không được công nhận? Thì câu hỏi này thật sự rất là thú vị, tại vì ở trong cái ngành gọi là nghiên cứu về thời trang thì cũng có rất là nhiều những cái câu hỏi tương tự được nêu lên. Ví dụ như là Đức thì cái lederhosen là cái trang phục mà thật ra là thuộc về vùng Bavaria, tại sao lại lấy cái trang phục đấy để mà gọi là thành quốc phục của Đức, trong khi thì mỗi vùng nó sẽ có những cái trang phục khác nhau chẳng hạn.
So in the case of Vietnam, this goes back to the 1930s. As I said before, during the 1930s, there was a lot of debate about national identity. What is Vietnam? Do we call it Vietnam? The term Vietnam doesn't really come about until a little bit later than this. So during, if you read the newspapers during the time, people, intellectuals were referring to the nation as very different things. Some places were calling it Vietnam. Some newspapers were calling it An Nam. Some places were calling it Đông Dương. Now, what is this new nation going to be called? And each name has a different connotation of who is going to be included or excluded from it. Và mãi cho đến năm 30 ấy, thì mới có cái gọi là những cái tranh luận về cái trang phục gọi là quốc phục này và cái danh tính quốc gia. Vì nếu mà đọc báo chí vào cái giai đoạn đấy thì ta thấy rằng là mọi người nói về Việt Nam bằng dùng nhiều những cái từ khác nhau, ví dụ như là An Nam hay là Đông Dương, và tùy vào cái từ ngữ mà họ chọn để nói, để dùng á, thì nó mang cái ý nghĩa gọi là thầm, ngầm có ở trong đấy là ai được tham gia vào cái danh tính này và ai bị loại ra khỏi cái danh tính chung này. So in these debates, the term Indochina, there were active debates about Indochina. In this new modern nation, do we include Laos and Cambodia in this, right? And also, what about the Frenchmen that have lived all their lives in Vietnam up until this point, that they don't really consider themselves French anymore? So these questions were really up for debate at the time. And I'll stop here, right? So we can carry on, and then and then I'll continue. Thì đấy, những cái tranh luận này vào thời điểm đấy nó rất là sôi nổi, tại vì nếu mà sử dụng cái từ gọi là Đông Dương á, Indochina, thì là sẽ thấy là nó sẽ bao gồm cả Lào và Campuchia. Vậy thì liệu có chúng ta có gộp chung danh tính và cái văn hóa của hai cái nước này vào cái gọi là cái khái niệm chung này hay không? Và rồi là những cái người khác mà họ sống ở Việt Nam rất là lâu rồi và họ cũng coi như là họ không còn coi mình là thuộc nước Pháp nữa, thì là những người đấy họ nằm ở đâu trong cái danh tính quốc gia này? Thì có rất là nhiều những cái tranh luận như vậy. And so the Áo Dài, right, in the fact that the Áo Dài emerges from this period of debate over the nation as the national costume, really emphasizes a political decision made through the dominance of the ethnic Vietnamese, right, or the Kinh. So the fact that this is very much a Kinh costume that was constructed by Kinh intellectuals. And over the years, there has been, a number of attempts to make the Áo Dài more inclusive, right? So I think if I remember correctly, Ann Marie, I think Minh Hạnh includes like, thổ, the embroidery of ethnic, the ethnic communities into her Áo Dài as a kind of visual inclusion of, Vietnam's ethnic makeup. But I would actually say that in many ways, the Áo Dài is overwhelmingly a Kinh creation. Vậy thì khi mà cái áo dài nó nổi trội lên trong cái thời điểm này là một cái quốc phục ấy, thì nó nhấn mạnh cái việc mà cái dân tộc mà chiếm đại số ở Việt Nam, chiếm số đông nhất là người Kinh, là có cái quyền lực lớn nhất ở trong cái thời điểm này, và bởi vậy thì cái áo dài là một cái sáng tạo của một tri thức người Kinh, và đại diện cho cái số đông là người Kinh ở trong cái quốc gia này.
Và sau này thì có những cái nhà thiết kế ví dụ như là Minh Hạnh thì có đem những cái gọi là mô típ mà thêu của người dân tộc vào trong cái áo dài, nhưng mà thật ra thì suy cho cùng thì cái áo dài nó vẫn là một cái trang phục của người Kinh. I think we've also got a... Oh, sorry, Ann Marie, please go ahead. I want to second what Martina was just saying and add 2 points. The first is that the idea of a national costume is itself a legacy of European colonialism and the desire to classify difference and diversity in order to then control and rule it. So the idea that each group should have its garment or its particular aesthetic vision in clothing is itself a kind of power-laden concept. Thì tôi đồng ý với Martina và có thêm vào hai ý. Thì ý thứ nhất là cái khái niệm về một cái trang phục, một cái quốc phục thì nó là hệ quả của thuộc địa, cái chế độ thuộc địa châu Âu, và khi mà họ phân chia cái dân tộc ra theo gọi là theo cái văn hóa, là mỗi dân tộc phải có một cái trang phục đặc trưng chẳng hạn, thì nó cũng là một cái cách để mà chia cái quyền lực và để họ thống trị một cách dễ dàng hơn. And then the second point follows from that, which is if we think about the debates about a national costume or the need for a national costume in Vietnam over the last several decades, to go back to Sĩ Hoàng, whom I described as in the 1990s telling me that the áo dài had achieved its perfect form. He was at the time engaged in a project of research on the aesthetic motifs of the 54 Yang Tộc in Vietnam, and he was going to produce an áo dài collection with those with 54 áo dài to represent that. But the áo dài itself, if the form had been determined by the ethnic king and was sort of perfect, on whose terms is this diversity being displayed? What is the canvas for displaying this? And this, again, these are issues of power and identity and classification. Và cái ý thứ hai là cái chuyện khi mà có cái tranh luận về những năm gần đây về cái sự cần thiết của một quốc phục và thì tôi cái việc mà tôi phỏng vấn Sĩ Hoàng thì trong cái thời điểm đấy thì anh đang còn anh nói rằng là áo dài đã đạt được một cái hình hài mà chuẩn rồi, gọi là mỹ mãn rồi. Và lúc đấy thì anh chỉ đang nghiên cứu về những cái mô típ mà trang trí thuộc 54 những cái dân tộc, 53 các dân tộc khác để mà sau đấy thì áp dụng những cái mô típ này lên trên cái áo dài. Nhưng mà bởi vì bản thân cái áo dài mà đã được cho rằng là đã hoàn mỹ rồi và lại là do người Kinh thiết kế tạo ra, thì cái gọi là cái sự mà đa dạng và đa sắc tộc này nó diễn ra ở trên gọi là cái canvas nào, thuộc cái quyền hành của ai, và bởi vậy thì nó lại là một cái vấn đề về quyền lực và về cái đẳng cấp quyền lực ở đây. I believe we've got a Vietnamese question. Lena, do you want to translate it? Ok. Vậy bây giờ có cái câu hỏi nha, là thời trang một cách nào đó cũng củng cố các khuôn mẫu về giới, không biết điều này có đúng không? Các diễn giả có suy nghĩ gì về việc này không? So the first question is that fashion in one way or another sort of reinforces gender roles, and so what do you think about this? I would say absolutely, but it is also a place to challenge them and contest them. And it's in that space to go back to this issue of, is it art, is it business?
Is it something happening on an elite level? Is it something happening on the very mundane level of our daily lives? Playing around with stereotypes, with roles, changing them just a little bit. That is something that fashion does enable us to do in daily life, even as the form, the garments, the expectations that surround them also constrain us. So I see that, I'll go ahead and just see the second part of the question, which is about kind of this ability of fashion both to perpetuate stereotypes, but also maybe to challenge them. And so I see that absolutely with gender roles. And that's the importance, I think, of also putting fashion on display in a museum, to remove it from the human form and its movement in daily life, to allow us to think about that. What does the shape or the form of these garments do when we engage in it as something that envelops our bodies? Thì câu hỏi đúng là như vậy. Thì tất nhiên là nó củng cố các cái khuôn mẫu về giới, nhưng mà đồng thời thì nó cũng thách thức những cái khuôn mẫu này, và chúng ta có thể nghĩ nó về cái dạng rộng hơn, hay là về những cái đời thường chẳng hạn. Thì khi mà chúng ta thay đổi cái trang phục của mình thì nó cũng giúp chúng ta thách thức những cái gọi là cái khuôn mẫu có sẵn. Tất nhiên là nó cũng có những cái hạn chế rất là lớn, nhưng mà nó sẽ luôn có hai cái mặt này đồng thời với nhau, vừa hạn chế mà vừa thách thức. Và bởi vậy thì tôi nghĩ rất là quan trọng khi mà thời trang nó được trưng bày ở trong một cái bảo tàng hay một gallery chẳng hạn. Khi đấy thì cái trang phục nó sẽ được tách khỏi cái cơ thể con người, và lúc đấy thì mình có thể nhìn cái trang phục một cách khách quan hơn và mình nhận định xem là nó có cái vai trò như thế nào. There's a second question here. Yeah. Cái câu hỏi tiếp theo về cái câu hỏi ban đầu là vậy, và nói rộng ra, khi một sự củng cố khuôn mẫu được trở thành nghệ thuật thì nó có còn là essentialism hay không, hay là mở ra các khả thể mới, tức là một thực hành nghệ thuật luôn làm những điều mâu thuẫn nhau, vừa củng cố khuôn mẫu vừa phá bỏ khuôn mẫu. Kind of what you touched on, Ann Marie. The second question is a follow-up. It says that when it reinforces these stereotypes of gender, does it become essentialism anymore, or it opens up to other possibilities? For example, art practice would be doing two contradictory things, to both reinforce prejudice and as well as break that prejudice. Martina, do you want to give that a go? Yeah, actually I will. So basically, I'm just going to kind of combine both of these questions, because I think they're really asking about one, really asking about the ability of, these ideas of essentialism in challenging or yet reinforcing ideas of identities like gender, nation, whatever identities that you're expressing through that these essentialist ideas are expressing. So I'll answer kind of both of them at the same time. In terms of gender, yes, absolutely. Lemure actually was, the way I see it, he was the first to really talk about kind of gender differentiation in clothing. Case in point, one of the things that really made people mad about the Lemure was the tight-fitting bodice, right? Today, we think of the tight-fitting bodice as a fundamental part of the Vietnamese áo dài, right? Like, there's, it's form-fitting, it's, but Lemure's outfit introduces this for the first time, and people went
absolutely mad and crazy about it. Lots of derision and scorn over how immoral and scandalous this edition was. Vậy thì cả hai câu hỏi này thì tôi nghĩ là nó liên quan đến nhau. Vậy thì tôi trả lời cùng một lúc, tại vì là cả hai câu hỏi này nó đều nói về cái gọi là cái thiết yếu ở trong trang phục khi mà củng cố hay là phá bỏ những cái khái niệm về giới tính, hay là về quốc gia hay là sắc tộc, là những cái mà nó gọi là định nói lên hay là gọi là thể hiện. Và về cái việc mà củng cố về giới tính thì tôi nghĩ là hoàn toàn có như vậy. Ví dụ như là Lemire là người đầu tiên mà nhấn mạnh cái gọi là phân biệt giữa nam và nữ qua cái trang phục. Và khi mà ông ấy xuất bản cái thiết kế của mình thì có rất là nhiều những cái gọi là phản ứng dữ dội từ công chúng, tại vì là cái gọi là cái hình của áo dài, không, áo Lemire là nó rất là ôm sát thân người phụ nữ, và cái việc mà ôm sát thân như vậy thì là làm cho rất là nhiều người trong xã hội tức tối. Họ cảm thấy cái này là đồi trụy, là đi trái lại đạo đức của thời đại chẳng hạn. And so but for Lemire, this is about really, pushing the line of what women's dress is and what men's dress is. And so I mean, he's presenting a very much an essentialized view of gender identity, but that said, there is a place in fashion to push these boundaries. Now, going to the larger issue of, identities in general, yes, essentialism could be a very clever way of, using, accepted gender, national, whatever identities to, subvert the idea of essentialism itself. And that is certainly a possibility, but we should also don't forget how these ideas will actually be received. It's not just about, it's one thing for the artist to, subvert essentialist ideas to, make a statement about it. But that said, when for example, in Asian art, for example, in Asian art, right, or Asian fashion, the use of essentialist tropes, essentialist, I guess, motifs could often be read as reifying and reinforcing these essentialist ideas all over again, right? So, because Orientalism exists, and so it's easy for what is actually quite nuanced subversion of essentialism to be read as just affirming them. Và Lemire đã tạo ra cái trang phục mà nó bó thân hình người phụ nữ như vậy là để mà ông ấy tôn lên cái khác biệt giữa cái thân thể của người phụ nữ và người đàn ông. Và bởi vậy thì là cũng đã sử dụng một cái gọi là một cái phần của essentialism, cái thiết yếu, để mà đẩy những cái hạn chế này, hoặc là tạo ra những cái khác biệt này. Và việc chúng ta sử dụng essentialism bằng cách là sử dụng những cái ý niệm đã được chấp nhận về giới này, về quốc gia hay là về sắc tộc, hay là để mà chúng ta có thể phản lại những cái khái niệm này, thì nó cũng có thể là nó sẽ hiệu quả. Nhưng mà thật ra từ cái lúc mà ý tưởng cho đến cái lúc mà cái sáng tạo đấy, cái ý tưởng đấy nó được tiếp nhận như thế nào thì lại là một chuyện khác nữa. Tại vì nhiều khi là, nhất là trong những cái thiết kế ở châu Á, khi mà sử dụng những cái
mô típ mà thuộc về essentialism, thuộc về thiết yếu luận đó, thì nó nếu mà nó quá là nhẹ, những cái thay đổi này nó quá là yếu hoặc là nhẹ thì người nhìn vào để dễ nghĩ là mình đồng ý với những cái gọi là khuôn mẫu mà ban đầu, thay vì là mình đang muốn gọi là mình muốn phản lại hay là mình muốn thách thức những cái khuôn mẫu đấy. Thì đây là một cái cần phải lưu ý và cho cái nhà thiết kế, tại vì là cái gọi là đông phương luận thì nó vẫn rất là mạnh. I mean, I think your point around fashion as kind of subversion or pushing the boundaries is really interesting, particularly as we see brands today becoming much more fluid around gender, you know, and even more recently with Harry Styles causing controversy by wearing a gown. But Anne Marie, did you have an image you wanted to share? I do, and let me just click through to do so. One moment. And then I think we've got one last question from Zoe, and I think we'll wrap up. Thì trong cái giới thời trang bây giờ thì cũng có rất là nhiều những cái tranh luận như vậy, và ta cũng thấy rằng là cái gọi là những cái khuôn mẫu về giới nó trở nên gọi là linh hoạt hơn rất là nhiều so với ngày xưa. Như là đợt gần đây thì có một nam influencer là mặc váy chẳng hạn, thì trong cái thế giới thời trang nó đã rất là khá là linh hoạt rồi. Có thể Ann Marie sẽ cho chúng ta coi một vài hình ảnh đấy. Và cuối cùng thì sẽ thêm cái câu hỏi cuối cùng của Zoe nữa để chúng ta kết thúc cái buổi nói chuyện hôm nay. I'm sorry, I'm getting a message from Zoom that on my end, it's not allowing me to share my screen. The problem's not on your end. What I was going to share was an ad from the 1990s when the Triumph company released what it referred to as the Ao Dai bra. And the slogan in the bra, it shows a woman in a white ao dai, the kind of ao dai you would see on a high school student, but this is an adult, fully adult woman wearing it. It's rather see-through, so you can really see the bra, and it speaks to what Martina was talking about in terms of the expectations of this garment. But the slogan is fashion highlights or sort of brings to life tradition. And so in that ad, I kind of see a lot of the themes that we've been talking about today, the ways in which in this garment, we have modernity, we have tradition, we have ideas about the feminine form and the role of women, but we also have a mass marketed foreign company selling a vision of these things to a Vietnamese public in a mass consumer, mass mediated way. So that this is also a kind of daily consumer act being shaped by the business of fashion. And so for me, one of the elements of fashion that is so powerful is in one image with a few words associated with it. So much meaning is being conveyed. And again, it's being conveyed in the economic sense of a global business. Tôi không có share được cái screen của mình, thành ra là tôi sẽ miêu tả là cái tôi định cho mọi người coi là một cái quảng cáo từ hãng Dolla S, và hãng này giới thiệu cái gọi là cái mẫu áo nịt áo dài và đây cái người mẫu họ mặc một cái áo dài màu trắng giống như là áo dài đi học sinh cấp 3 ấy, nhưng mà đây là một người đàn bà lớn rồi, và cái áo vải khá là mỏng, ta có thể nhìn được xuyên qua và thấy được cái nội y của cô ta, và bởi vậy thì ta sẽ thấy rằng là
trong một cái trang phục này thì nó có rất là nhiều những cái gọi là vai trò khác nhau, và cái slogan ở trong cái quảng cáo này nó nói rằng là thời trang làm tôn lên truyền thống. Vậy thì trong cái trang phục này ta vừa có một cái sự hiện đại hóa, một cái truyền thống, vừa có cái lý tưởng về cái thân hình của người phụ nữ về như thế nào, và vừa có một cái gọi là ý đồ của một cái doanh nghiệp đang còn muốn tạo ra một cái thị trường cho cái người tiêu dùng. Bởi vậy tôi thấy rằng là thời trang nó thật sự nó rất là nó có một cái quyền năng rất là lớn ở đây, tại vì trong cùng một cái hình, chỉ cần một cái hình ảnh thôi mà ta đã có thể tìm ra được rất là nhiều những cái ý nghĩa khác nhau ở trong cái khuôn khổ kinh tế thương mại. All right. Well, I think we'll probably end up on that note. I mean, I'll one last comment from Zoe, which I think is very pertinent, which is that she's very struck by the success of designers such as McQueen and Chanel and Issey Miyake, who are designers who have a very distinct artistic visions. And I think it does hold true that idiosyncratic individual artistic visions are very powerful in the fashion market. And I don't think that can be underestimated, that kind of overall creativity. So on that note, I would particularly like to thank our speakers, Martina and Ann Marie, also to Zoe and Lena, particularly to you. Thank you so much. You have done an extraordinary job. So my thanks to you all, and all the best. Thì kết thúc là bằng một cái nhận xét của Zoe là cô cảm thấy rất là khâm phục với những cái nhà thiết kế lớn như là McQueen hay Issey Miyake hay là Chanel đã tạo ra một cái gọi là cái thương hiệu mà nó mang cái dấu ấn của một cái thiết kế cá nhân rất là đậm, và bởi vậy nó cho thấy rằng là cái gọi là cái sáng tạo nghệ thuật của một cái cá nhân nó đóng một cái vai trò mạnh mẽ như thế nào ở trong cái thị trường thời trang. Ta sẽ kết thúc ở đấy, và cảm ơn Martina và Ann Marie rất là nhiều, và Zoe, và cảm ơn mọi người. Well, I'll just end by saying thank you to all of you for your time, and fabulous women in the field with such expertise. I wish that we could have had this in person, in the flesh, in the space, because I think that such conversation with such dynamic designs around you really is something missing from this debate. To that end, it would be great for any of you who attended tonight or this morning or this afternoon, it would be great to get any feedback to the discussion, to how the experience of this chat online. Please feel free to email Quinn, who helped you all enter this Zoom room. But on behalf of the factory, thank you for joining us. And if you are in Saigon, do come and see the show before the 6th of February when it closes. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì dành thời gian cho cái buổi nói chuyện hôm nay, và là rất là tiếc là chúng ta không được ở trong cùng một cái căn phòng để mà có cái thảo luận này, vì tôi nghĩ rằng là sẽ vô cùng thú vị với tất cả những cái chuyên môn mà diễn giả đem đến cho cái buổi nói chuyện hôm nay. Và cho những cái bạn tham gia thì nếu các bạn có phản hồi gì về cái buổi nói chuyện hôm nay thì các bạn có thể email cho bạn Quyên, là người đã giúp chúng ta có cái buổi nói chuyện Zoom này, và cảm ơn mọi người rất là nhiều. Thank you all. Goodbye. Good night. Thank Good you. night. Good morning.